Không có cái ngu dại nào là giống cái ngu dại nào các bác ạ. Hôm nay là lần đầu tiên Pika được tắm mà tôi lại lấy cái bình xịt này xịt nước thẳng vào mặt nó. Chả hiểu đầu óc lúc ấy nghĩ gì luôn. Thế là nó giật mình vọt một phát lên nóc nhà cao nhất khu. Hay là lúc ý vẫn tỉnh, kịp đeo định vị trước khi tắm, nên là tìm nó chỉ trong vài phút thôi. Thấy mình cái là nó xuống luôn. Sảng hồn thiệt đấy chứ. Thế là về tập một lúc là cũng quen và chịu tắm rồi. Từ hồi cha sinh mẹ đẻ nó ra thì đây là lần đầu tiên tắm cho nó đấy. Nên là trước đó thì hôi như cú ấy. Tắm rửa sạch sẽ ráo nước rồi thì đi đua thôi. Let's go.